Xin chào các bạn, đây là nguồn OBS, là một cái nguồn dự phòng đến từ thương hiệu của ABC. Cái nguồn này thì mình đã mua khá là lâu rồi, bên anh Phong DIY với mức giá lúc trước mình nhớ là chưa đến 200.000. Con này điện áp là 220V và công suất tối đa của nó là 300W nha. Hôm nay thì mình sẽ tháo cái này ra và mình lắp cho nó một cái bình ắc quy để chúng ta có thể sử dụng trở thành một cái máy phát điện mini nha. Ở trong này mọi người sẽ có một cái mạch kích điện inverter 12V và một cái cục biến áp. Bây giờ thì mình sẽ tháo cái jack của cái máy này ra. Cái này thì hơi đặc biệt khó kiếm, mình thay bằng một cái ổ cắm. Cái này thì các bạn cắt đục làm sao cho cái ổ cắm nó lọt vừa vào phía trong nha. Rồi sau đó thì mình cũng sẽ làm đến cái phần bỏ cái bình ắc quy vô. Bởi vì cái này các bạn phải cắt thì nó mới ok được.